Bạn đang quản lý quá nhiều tài khoản Facebook và mệt mỏi vì phải đăng sản phẩm thủ công. Checkpoint tài khoản khiến bạn kiệt sức. Đã có GBM Login, giải pháp giúp bạn quản lý hàng loạt tài khoản trong môi trường tách biệt, IP riêng, tránh liên đới và tuyệt đối không bị phát hiện. Để tối ưu hóa công việc, hãy sử dụng tool đăng Marketplace tự động. Cách thực hiện cực kỳ đơn giản. Đầu tiên, bạn tải file Excel mẫu về. Sau đó, điền các thông tin sản phẩm như tiêu đề, giá, mô tả và vị trí. Tại cột đường dẫn ảnh, bạn điền theo hướng dẫn. Tiếp theo, hãy copy profile name từ GBM Login, dán vào Excel. Nếu muốn một profile đăng nhiều sản phẩm, bạn chỉ cần điền nội dung thành nhiều dòng là được. Tại giao diện tool, chúng ta chọn file Excel vừa lưu, điền nốt các thông số cấu hình và bấm chạy. Ngay lập tức, tool sẽ tự động mở profile, truy cập Marketplace, tải ảnh và điền mọi thông tin sản phẩm y như người dùng thật. Như các bạn đang thấy, profile này vẫn đang chạy vì mình đã cấu hình đăng 2 sản phẩm trong Excel. Sau khi tool chạy xong, kết quả sẽ được ghi OK trực tiếp vào cột G trong file Excel. Rất nhanh chóng và tiện lợi.